Thì ra tân máy cho anh Vũ đây. Còn bị rơi nước nhé. Gimbal không lên. Anh kiểm tra thì anh bị lỗi hai cáp gimbal này. Đã thay thế đấy. Máy lại kết nối. Trên về đây. Tăng lên xuống này. Cái giật giật là gió áp này nhé. Điện GS10 này. Cánh của anh nó bị xước nát nhé, nên không đảm bảo bay cao, sẽ bay là tầm 1 mét để kiểm tra chức năng bay thôi. Gimbal này. Em sẽ cái chức năng bay nhé, nó sẽ bay thấp. Và mẫu này em không còn kinh doanh nên là không còn cái thước cua này, thì máy vẫn tạm giữ vị trí cũng được, hơi lắc và hình ảnh không rung lắc đấy nhé. Pin yếu à, cho nó mất return rồi này. Pin yếu thật này, nó nháy đèn kìa. Và pin của anh đang yếu nhé, em chưa sạc. Ok. Nó báo sẽ áp ảo rồi nhé.